Hello anh em, hôm nay anh em hãy cùng Maximon xem tiếp câu chuyện tại thế giới Azeroth nhé. Hôm nay chúng ta sẽ nói về ai thì chắc anh em cũng đoán ra rồi nhỉ. Chính là một vị anh hùng mạnh mẽ khác của phe liên minh, vua Varian Rin của thành Stormwind. Giờ thì hãy bật phụ đề lên và cùng Maximon bắt đầu nào. Sau khi kết thúc trận chiến núi Blackrock ở đại chiến lần thứ nhất, mặc dù liên minh Lordaeron đã có thể đánh bại quân Hoth, nhưng cái giá phải trả lại quá đắt. Nhiều sinh mạng đã hy sinh, bao gồm các con bánh sư thành Stormwind, Tổng tư lệnh Anduin Lothar. Thành quả của chiến thắng núi Blackrock không chỉ giúp đẩy lùi quân xâm lược, mà còn giúp loài người giải phóng được nhiều vùng đất và bắt đầu tái thiết lại tất cả từ trong đổ nát. Trong công cuộc tái thiết này, gói thầu xây dựng lại Stormwind và một tòa thành nhỏ tên là Nethergarkeep được giao cho đội thợ xây Stonemason với thủ lĩnh của họ là Edwin Van Cleef. Sau khi đã trị vì Stormwind được vài năm, cùng với nghị lực mạnh mẽ khi có thể vượt qua quá nhiều mất mát khi còn quá nhỏ, vị vua trẻ Varian Rin thể hiện được mình có tố chất lãnh đạo thiên bẩm và là một người có tài năng ngoại giao. Vua Terenas rất tự hào về Varian vì tiền của họ đổ vào hỗ trợ vương quốc này được sử dụng đúng. Stormwind được xây dựng lại thậm chí còn hùng mạnh và vững chắc hơn xưa. Thậm chí, một tuyến tàu điện ngầm được xây dựng giúp cho việc đi lại giữa Ironforge và Stormwind dễ dàng hơn. Việc này đồng thời cũng giúp cho mối liên minh giữa loài người và người lùn ngày càng siết chặt hơn. Khi cánh cổng bóng tối mở ra lần 2, Nethergarkeep đã chứng minh được tầm nhìn chiến lược của Varian và phát huy thành công vai trò của nó. Nhờ có tòa thành này, quân đội liên minh chiếm được thế chủ động trong đề nghị chiến tranh. Cuộc chiến nhanh chóng kết thúc và cánh cổng bóng tối tiếp tục đóng lại. Hòa bình quay trở lại với Stormwind và Varian. Trong thời gian này, vị vua trẻ đem lòng yêu Tiffin Elerion và có với nhau một đứa con trai. Họ đặt tên cho nó là Anduin để vinh danh cho người đàn ông vĩ đại của liên minh, người thầy của Varian, và là người đã hy sinh rất nhiều cho vương quốc của họ. Nhưng từ trong bóng tối, bầy rồng đen của Deathwing đang có một âm mưu phá hoại nền hòa bình của các vương quốc miền Đông. Theo lệnh của Deathwing, Onyxia cải trang thành công nương Kachana Prester. Sử dụng địa vị và sắc đẹp của mình, ả ta thuyết phục các quý tộc của Stormwind không thanh toán tiền xây dựng cho hội Stonemason. Ả biết sẽ không ai đứng ra đòi lại công bằng cho đám thợ xây đó, bởi vì lúc này Varian phải đi đến những vùng đất biên cương của vương quốc để bảo vệ con dân của mình khỏi các cuộc tấn công của một vài nhóm orc. Varian xuất quân trong nhiều tháng, giao lại việc tái thiết Stormwind cho các quý tộc trông coi. Nhưng khi trở về, anh bất ngờ về những gì đang diễn ra và làm hết sức mình để hòa giải tình hình. Nhưng tất cả đã quá muộn. Van Cleef, lãnh đạo bang hội của mình, tiến hành các cuộc biểu tình ngay trên đường phố. Bầu không khí của cuộc biểu tình ngày càng căng thẳng và hỗn loạn. Trong tình cảnh lộn xộn ấy, hoàng hậu Tiffin, vợ của Varian, đã qua đời do bị ai đó ném đá vỡ đầu cô. Cái chết của người vợ yêu khiến nhà vua rơi vào trầm cảm. Tận dụng cơ hội này, Onyxia sử dụng phép thuật của mình để kích động sự trầm cảm ấy. Nhờ đó, ả ta có thể kiểm soát Varian từ phía sau tấm màn. Nhưng ả đã quên mất một điều quan trọng. Anduin vẫn còn đó. Ả quá xem thường cậu bé. Ả không hề nghĩ rằng thằng nhóc con này có thể giúp cha nó thoát khỏi u mê. Anduin kéo ông già tự kỷ của mình ra sân tập kiếm. Những ngày đầu, Varian vẫn như cái xác không hồn. Nhưng dần dần, sự lạc quan và ngây thơ của thằng bé đưa anh trở lại với ánh sáng. Anh nhận ra mình vẫn có thứ cần phải bảo vệ. Đó là kết tinh tình yêu của anh và Tiffin. Varian lấy lại sự tỉnh táo và chiến đấu chống lại sự khống chế của Onyxia. Điều này khiến cho mụ rồng đen phải lập ra kế hoạch mới để giành lại quyền kiểm soát. Lần này, Onyxia thuê băng cướp Devias thực hiện kế hoạch này. Đây chính là hội thợ xây Stonemason ngày trước. Sau những cuộc đình công bạo động nhưng không thể giải quyết vấn đề, nhóm này chuyển sang biện pháp cực đoan, bắt đầu đổi nghề làm cướp. Đúng là bưng cung xin đạo tặc. Sau cuộc chiến giữa Daelin Raumor và đại tộc mới của Thrawn, Varian lúc này đã trở thành High King, thượng vương tối cao của Alliance. Vị vua trẻ chấp nhận lời đề nghị của Jaina để tham dự một cuộc họp với Thrawn tại Theramore nhằm tạo ra một hiệp ước giữa hai bên. Tuy nhiên, ký ức về lời orc trong mắt Varian khác với Jaina. Như anh em đã biết, Varian không quá mặn mà việc ngồi xuống với những sinh vật đã giết cha, giết thầy mình và phá hủy vương quốc của anh. Nhưng một lần nữa, thằng bé Anduin đã thuyết phục được anh. Có lẽ, ít nhất anh cũng nên chấp nhận tham gia và lắng nghe Thrawn trình bày. Nhưng trên đường đến Theramore, vua của Stormwind bị tấn công bởi lũ Devias trà trộn trong đoàn tùy tùng. Chúng đánh gục Varian và đưa anh thẳng đến Onyxia. Ả ta sử dụng phép thuật để tách Varian thành hai bản thể. Một bản thể chứa ký ức của Varian thật mà ả ta dự định sẽ thủ tiêu. Còn Varian kia, ả sẽ dễ dàng thao túng và kiểm soát. Sau khi đã chia tách thành công, bỗng ả ta bị một đám Naga bất ngờ tấn công.
Để anh em không thắc mắc lũ này làm gì ở đây, thì Naga cũng có Nagadis, Nagadat. Chúng chia ra nhiều nhóm. Có nhóm thì theo Lady Vast, có nhóm theo Asara. Còn nhóm này là tụi Giang Dương Đại Đạo, hiếp dâm con heo, đẩy bà già xuống biển, nên thường bị người chơi farm sợ mà lờ. Trong lúc hỗn loạn, bản thể Varian còn ý thức nhảy xuống nước để thoát thân, nhưng anh vô tình đập đầu vào đâu đó khiến anh bị mất trí nhớ. Dù sao thì anh vẫn còn sống, đã là may mắn. Còn Varian kia bị lũ Naga bắt đi. Vậy là Onyxia đã mất tiền túi ra chuộc về và đưa về Stormwind để thao túng. Varian còn ý thức trôi dạt vào bờ biển của Dorota. Trên bãi biển, một đoàn orc đang vận chuyển tù nhân phát hiện ra một con người vừa tỉnh dậy kế bên miệng của một con cá sấu đói. Đám orc bắt đầu lên kèo cược thử xem liệu con cá sấu hay là gã con người sẽ thắng. Nhưng trưởng đoàn là Saman Rera Fury chỉ cần nhìn qua lại biết tên con người này được đào tạo khá bài bản. Có thể hắn sẽ rất hữu dụng. Dù Varian mạnh mẽ, nhưng hiện giờ anh đã mất trí nhớ nên chẳng khác gì một con người chỉ có sức trâu. Khi con cá sấu sắp thắng, Rera chắc là sợ thua kèo và không muốn mất một nhân tài, nên ông tung chưởng sét khiến mùi cá sấu nướng chui thơm lừng không khí. Rera hỏi Varian là ai, nhưng anh ta không nhớ bất cứ thứ gì và dễ bị mất tập trung. Việc này giúp Rera dễ dàng đưa Varian vào đội đấu trường của ông ta. Trước đó, đội đấu trường của Rera đã có 2 thành viên, đó là Valira Senruina và Ron Piemendo. Lúc đầu, cả 3 người không tin tưởng và không sẵn sàng hợp tác với nhau. Varian thậm chí còn không muốn chiến đấu. Nhưng khi vào đấu trường, Varian không có sự lựa chọn. Anh buộc phải chiến đấu cùng với Valira và Ron. Mặc dù mất trí nhớ, nhưng may mắn là Varian vẫn có thể hành động theo bản năng và đội của anh đã chiến thắng. Để hoàn thành khóa huấn luyện đấu sĩ, Fury cho phép bọn họ chọn vũ khí từ sảnh của những huyền thoại trong Orima. Valira có thiên hướng tấn công như sát thủ nên cô chọn một bộ dao găm óc theo ý thích của mình. Ron là một druid nên chọn một cây trượng được chạm khắc hình con nai. Riêng Varian thì không chọn vũ khí. Anh tìm thấy một chiếc thắt lưng và khi chạm vào nó, kia bắt đầu trở lại trong đầu anh một cách rời rạc. Hình ảnh cao to và oai hùng của Anduin Lotha diễn ra trong đầu anh. Khoảnh khắc anh và Lotha chạy đến Lordaeron. Chiếc thắt lưng này từng thuộc về con người vĩ đại ấy. Giờ thì nó tìm được đường trở về với Varian. Với nó, anh tự tin bước vào đấu trường Dire Maul, nên không ai có thể tin rằng đội ngũ Whisper yếu ớt của Rera đã có thể vượt qua mọi thử thách trên đường đi. Varian đánh tốt đến nỗi anh đã giành được sự ủng hộ nhiệt liệt của đám đông. Họ hô vang một cái tên, Loros, như là sói ma. Liên tục chiến thắng các trận đánh giúp cho Rera kiếm được khá nhiều tiền, và ông đã sẵn sàng rời khỏi Dire Maul. Nhưng trước khi làm vậy, ông thấy rằng Valira không hợp cho một đội hình hoàn hảo mà ông mong muốn, nên ông quyết định bán cô ta cho một đội khác. Đương nhiên, Ron và Varian ghét việc phải bỏ lại Valira đằng sau, cũng như họ sẽ mãi mãi làm nô lệ. Nhưng vị trí của họ lúc này lại không thể làm gì. Cả đoàn lên đường đến Thunderflux để gặp Magatha Grim Totem và tìm một tân binh mới trong số các Tauren ở đó. Hiện giờ, Varian vẫn đang cố gắng lấy lại trí nhớ. Mặc dù thỉnh thoảng anh vẫn nhận được những tia sáng, nhưng anh vẫn không biết mình là ai hay anh cần phải làm gì. Ron khuyên Varian nên ghé thăm Pool of Vision để làm một nghi thức tẩy rửa, để xem liệu họ có thể tìm thấy câu trả lời và giúp Varian lấy lại trí nhớ hay không. Magatha cảnh báo rằng họ sẽ rất ngu ngốc khi đi đến hang động đó, vì hiện giờ nơi đó đang bị các Elemental làm loạn. Nhưng Varian và Ron mặc kệ. Họ tiến vào, đánh bại các nguyên tố và sẵn sàng nắm lấy cơ hội của mình. Trong khi ngồi thiền, cả hai chiến binh đều nhận được viễn cảnh của chính họ. Varian phát hiện ra anh có một đứa con trai, cũng như rất nhiều nghĩa vụ và trách nhiệm đang chờ đợi anh. Vậy nên anh không thể ở lại với đời ra. Sau đó, Varian và Ron quay về ăn tối cùng Rera và Hamun. Vị druid già Hamun rất vui, và khi họ ngồi xuống, ông kể câu chuyện đằng sau biệt danh mới của Varian. Loros còn được gọi là Ronrin, một vị á thần dũng cảm đã chiến đấu chống lại quân đoàn. Dù đã hy sinh, nhưng ông ta đã trở thành huyền thoại. Vậy nên, biệt danh này chỉ dành cho những chiến binh mạnh mẽ và dũng cảm nhất. Sau khi kể xong chuyện, Hamun tặng cho Varian một chiếc lông vũ như một lời cảm ơn vì đã tiêu diệt lũ nguyên tố. Vì cũng là druid nên Ron nhận ra ngay chiếc lông vũ này là gì, cũng như ý định của Hamun khi tặng nó cho Varian. Với chiếc lông đó, Ron có thể triệu tập sự trợ giúp của một con Hippogriff. Gửi trên nó, Ron và Varian chạy thoát khỏi Rera, thoát khỏi kiếp nô lệ vĩnh viễn. Lính gác của Rera nhanh chóng đuổi theo, nhưng Rera cũng không quan tâm cho lắm. Họ đã chiến đấu và kiếm được rất nhiều tiền cho ông ta, nên Rera luôn nghĩ nếu ngày này tới thì ông sẽ để họ đi. Sau đó,
Ron và Varian gặp được Tyrande Whisperwind. Cô ta nói với họ, nếu muốn tìm hiểu về nguồn gốc của mình thì hãy tới đảo Theramore. Ở đó, nữ pháp sư Jaina Rawmore có thể biết cách giúp Varian phục hồi trí nhớ. Dĩ nhiên là Jaina nhận ra người đàn ông mất trí này chính là Varian Vryn, vị vua mất tích của Stormwind. Họ quyết định phải quay về giành lại ngai vàng, nhưng họ không biết danh tính kẻ thù, cũng như cậu bé Anduin vẫn còn ở trong tay chúng. Tính mạng của thằng bé đang gặp nguy hiểm. Một con tàu chở nhà vua, Ron và thậm chí cả Valira, người cũng đã trốn thoát khỏi đội mới của cô và tìm đường quay trở lại với hai người chiến hữu, cùng nhau ra khơi. Tuy nhiên, cuộc hành trình của họ không dễ dàng như vậy. Một lần nữa, Varian lại bị Naga tấn công. Đó cũng là đám Naga đã tấn công Onyxia. Mặt bọn chúng bố láo như muốn nói rằng vùng biển này là của bố mày. Trong khi giao tranh, một ả Nara Siren tung một đòn sét đánh vào Varian. Tuy đã kịp né, nhưng nó để lại một vết thương trên mặt anh. Đó là lý do tại sao anh có vết sẹo đỏ trên mặt. Varian quay sang ả Naga vừa làm giảm độ đẹp trai của mình và thể hiện kỹ năng của một chiến binh. Anh chỉ một phát, cơ thể của ả ta bị chẻ đôi. Nhưng dù độ đẹp trai giảm 1 điểm thì độ ngầu của anh giờ đây tăng hẳn 10 điểm. Cuộc hải hành đến Stormwind của họ sẽ đưa họ đến cảng Menethil và cuối cùng là Ironforge. Nhưng trước tiên, chúng ta phải nói đến câu chuyện của Varian còn lại. Như mình đã nói, Varian này bị lũ Naga bắt đi nên mất tích một thời gian. Vậy nên, Anduin phải lên ngôi vua từ khi còn nhỏ. Đây cũng là lý do tại sao anh em nào chơi bạn World of Warcraft Classic thì sẽ thấy vua Anduin trong thành Stormwind. Thực ra, thằng bé lên ngôi như bộ nhìn thôi. Những quan chức cấp cao như Hylor Bonva Foraden và công nương Kachana Brester mới là những người quản lý triều chính khi Varian vắng mặt. Sau đó, Varian được chuộc về bằng tiền thuế của người dân. Nhưng mặc kệ những con dân lo lắng cho anh hết mực, Varian chỉ nhìn Kachana với mắt ngáo đá mê mẩn, khiến nhiều người tỏ ra nghi ngờ. Khi vua của Ironforge là Magni Bronzebeard, đồng thời là một người bạn của Varian, tới để xin viện trợ chống lại quân Dark Iron, Varian dưới sự điều khiển của Kachana thẳng thừng từ chối, bởi vì anh thấy đây chỉ là một cuộc chiến cá nhân. Vì con gái của Magni là Moira rời bỏ ông ta, thậm chí yêu và có thai với người lãnh đạo của Dark Iron. Bị xúc phạm nặng nề, Magni nóng giận rời khỏi thành phố và tìm hiểu thêm về Varian thật mà ông được Jaina kể. Còn Anduin tuy còn quá nhỏ để hiểu công việc triều chính, nhưng cậu nhóc biết đây không phải là cha mình. Vậy nên cậu đã nói những nghi ngờ của mình với Magni và yêu cầu Bonva điều tra. Thậm chí cậu còn công khai hỏi cha rằng tại sao anh bị bắt với tụi Defias, nhưng lũ Naga lại là những kẻ đòi điên chuột. Varian cười phá lên, nhưng từ trong bóng tối, mụ Brester cảm thấy đứa trẻ này là một mối đe dọa, có thể hủy hoại mọi thứ mà ta khó khăn đạt được. Khi Anduin đi ngựa cùng Varian ra ngoài thành để gặp nguyên soái Windsor, vì ông ta có một số thứ cần báo cáo cho nhà vua. Khi tới gần một con sông, Brester ném một hòn đá vào con ngựa khiến nó hoang loạn và chạy xuống vực. Tới lúc này thì anh em biết ai giết vợ của Varian rồi nhỉ? Varian lập tức lặn xuống cứu đứa con trai yêu dấu. Và khi anh nắm được bàn tay nhỏ bé của con trai mình trong tay, Varian tự nhiên nhìn thấy những ký ức vốn không phải của anh nhưng là rất thân thuộc. Anh thấy những tên Defias bắt cóc anh, rồi xảy ra một cuộc tấn công của Naga và anh nhảy xuống một vách đá. Sau đó là cảm giác như sắp chết. Có lẽ cả hai Varian tuy tách biệt nhưng có thể kết nối với nhau. Kế hoạch loại bỏ Anduin của Kachana thất bại thảm hại, và Bova nhận thấy rằng ả ta đã tác động vào nhà vua khiến ngài mê muội. Ông biết rằng Anduin nói đúng, một chuyện gì đó đang diễn ra, và ông chắc chắn rằng thông tin mà nguyên soái Windsor cung cấp sẽ rất thú vị. Nhưng ông không biết là Windsor đã bị bắt bởi quân Dark Iron và đang bị giam giữ trong Black Rock Depth. Trong phiên bản Classic, nhiệm vụ giải cứu tướng Windsor là một phần của nhiệm vụ tấn công Onyxia. Khi đó, người chơi phải cứu và đưa ông ta trở lại Stormwind. Nhưng trong truyện tranh, chính Varian bản gốc và nhóm của anh ta đã thực hiện chiến dịch này. Họ tìm đường đến Ironforge và dĩ nhiên, Magni tin rằng người đàn ông này chính là Varian thật sự. Vì anh ta có ý chí mạnh mẽ của Varian mà ông ta quen biết, cùng tinh thần không chần chừ giúp đỡ người lùn. Vậy là một nhóm nhỏ đột nhập vào núi Black Rock, giải cứu Windsor và hộ tống ông ta trở lại Stormwind để báo cáo mọi chuyện này xảy ra. Ông nói rằng rồng đen Onyxia nên cố gắng chiếm lấy ngai vàng của Stormwind. Biết mình đã bị lộ, Onyxia vô cùng tức giận. Anh ta vứt bỏ lớp ngụy trang và đám thần vệ của ả thật ra chính là bầy rồng đen nhỏ. Một trận chiến khốc liệt diễn ra, nhưng hai Varian lại lao vào đánh nhau, bởi vì cả hai đều tin rằng cái trước mặt là giả mạo. Cho đến khi Anduin nhắc nhở họ rằng ở đây có một con rồng đen đang quẩy hăng say và giết tất cả mọi người. Ngay lập tức, hai Varian cùng quay lại và tấn công Onyxia. Ả ta mau chóng nhận ra mình không thể ở lại Stormwind được nữa.
Vì trả thù Windsor tội tố giác khiến kế hoạch của ả bị lộ, nên trước khi bỏ chạy, Onyxia phun lửa thiêu chết vị nguyên soái và tiện tay bắt cóc Anduin về hang ổ của mình. Lúc này, hai vị vua tạm dừng chiến với nhau để cứu con trai họ. May mắn là Windsor đã kịp báo cáo về một hang ổ khác của Onyxia nằm gần Theramore. Thế là cả hai lên đường tới Theramore. Trước khi đối mặt với con rồng, Jaina giải thích cho họ về những bùa chú mà Á Rông đã niệm lên hai người. Sau khi nghe Jaina giải thích, họ hiểu rằng cả hai là hai mặt của một đồng tiền. Họ gắn kết với nhau còn hơn là anh em. Dù từng bị chia rẽ, nhưng cả hai đã cùng nhau chiến đấu chống lại các âm mưu của mụ rồng đen. Một người trở thành đấu sĩ vô địch Loros, còn một người đã thoát khỏi u mê và trở lại là chính mình. Jaina tặng cho cặp đôi này một cặp kiếm. Đó là hai cây thánh kiếm được gọi là Salalother và Elemay, còn được gọi là cái bóng của Render và River. Chúng được rèn trong cuộc chiến cổ đại và được sử dụng bởi hai chiến binh sinh đôi Oilian và Lovelian. Và lại có tới hai variant, nghĩa là họ có gấp đôi sức mạnh, gấp đôi trí tuệ, gấp đôi ý chí để tấn công vào thành lũy đen tối của Onyxia. Sức mạnh của cả nhóm giáng xuống mụ rồng đen. Onyxia sử dụng phép thuật trong một nỗ lực để phá vỡ ý chí của hai variant một lần và mãi mãi. Một con đường chú nghe có vẻ quen thuộc với cả hai, một thứ gần như đã giết chết họ khi ở trên đảo. Ngay lập tức, variant bản sao nhảy vào chắn trước mặt variant bản gốc. Cả hai nhìn nhau và giao tiếp bằng ý chí lần cuối cùng. Ý chí của một vị vua Stormwind bảo họ hãy tiếp tục sống, giết con rồng này và cứu con trai mình. Sự im lặng chết chóc kéo dài một hồi lâu trong hang ổ rồng, cho đến khi mọi người nhận ra variant Rin vẫn còn sống và cả hai đã hợp nhất. Cặp song kiếm do Jaina tặng cũng hợp thành một, tạo thành Salamay. Sức mạnh của nó kết hợp với tất cả những gì variant có là đủ để kết liễu mụ rồng. Không chỉ cứu được con trai, anh cũng đã cứu Stormwind thoát khỏi sự ô uế từ ả ta. Đầu của Onyxia được treo trước cổng thành để tất cả mọi người ở Stormwind chiêm ngưỡng và tôn vinh những anh hùng đã góp công đánh bại ả ta. Nhưng các chuyển biến ở Azeroth vẫn còn tiếp tục, nên anh em đừng quên like và subscribe cho Maximon để xem tập sau sớm nhất nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.